rồi đấy, em ghi hình rồi đấy. Tôi là ai? Bây giờ mới ghi, vừa nãy là em trực tiếp. Làm con mẹ nó rồi ở sa mạc rồi. Còn bây giờ em mới bắt đầu làm Em video. vừa cờ. Tí nữa em tải lên YouTube Nhưng đi. sao mình đập ra được cái len nhỉ? Hẹn suối. Không hiểu sao Ken đấy thổi. Ê rượu bia ơi. Ha. Cái Ken mà thổi sâu tới nó có bị mất không? Có. Anh lên tầng 3 mà anh thổi ấy, đấy. Thấy mấy con bò ấy. Con bò đấy tự ngay từ này anh thổi anh chả thấy con bò nào cả. Ôi, tôi tìm ra được cái lơi có tài nguyên hải sản tốt phết. Khá tốt. Bình thường. Chào dê. Chờ em đi về nhà đây. Chào bò, chào dê. Tôi sẽ xây một nơi bình an cho mình. Cố gắng lên. Em đang đi về nhà. Bye. Em đang đi về nhà với tốc độ nhanh nhất. Nó đi bằng đường dây tăng tốc. Tôi vừa giết con dê. Yeah. Xây nhà thêm không? Đang xây. Đang lấy gỗ xây nhà đấy. Nhà của thằng nào? Tôi ở mình nữa tôi sẽ đặt tiên đi ở đấy phải không? Tôi nhỉ. Khi nào em tìm con rồng tốc độ. Em có 2 con gà nướng ngon thế. Than đen đủ hết luôn ạ. Ngon, làm được thuốc nổ rồi. Em làm thuốc nổ à? Thuốc nổ cứ để em làm cho cái này hay cực. Đi phá nát cái nhà ở thằng sa mạc. Không. Em không phá đâu. Em làm một cái này hay cực, hay hơn nhiều. Cổ đi. Chú chết. Đưa em thuốc nổ, đưa em thuốc nổ. Đưa em. Đưa em thuốc nổ đây. Than đen cơ, em có than đen không? Than đen á. Dạ có rồi, thuốc nổ, anh làm thuốc nổ đây. Làm xong rồi đưa cho em. Nhanh lên. Xin. Nhớ giết Creeper để có thuốc nổ ấy. Không biết thôi. Từ từ hăng đi ngủ. Em phải chế cái này á. Ê, tôi có giống cây ăn quả rồi này. Nhà mình có không? Có. Đầy ra. Trên rừng đầy ra nhưng mà Tôi thấy một con creeper, một con người thủ dân, một đàn bò. Để tí tôi quay lại tôi để tí rồi. Giấy ở chỗ nào ấy nhở? Giấy. Cảnh á. Giấy. Em muốn làm TNT không? Trang giấy. À, cần đường mía à? Thôi, mình tiếp tục siêu lưu. Chỉ cần có thạo thêm. Có gà. Thêm than đen với cả củ cải. What? Tại sao mình bị con đấy giết? Thôi để thôi đi ngủ đi. Ông ơi, tự nhiên tôi gặp con một mắt. Rồi làm TNT. Ngủ đi. Cần ta có một mắt đến đấy. Ủa, tôi bị lát rồi. Kia nó không ngủ à? Đây. Đi rồi à? Có ngủ không? Đợi tí đang lên. Vừa bị kích. Vừa bị con một mắt nó ngồi nó khóc. Chắc em chỉ ghi hình à. Ngủ đi. Em Tại đang... sao tôi thấy ông Đức ông đứng? Anh lát rồi. Giá nào? Giống cái kiểu như tôi thấy ông Đức ông ngồi ông đứng vào một vị trí. Anh lại thử coi à. Anh ok nào. Tôi cuốn lại của tôi. Thôi, bạn ơi, bạn tha cho mình con.
có đứa hấp em. Bạn Sky bạn đừng có hấp mình. Sao lát rồi? Em sắp chết rồi. Tự nhiên mình tự nhiên cùng thế giới rồi nè. Em ở đâu? Hai cái đường like. Mình bị lát rồi. Lát mất tinh rồi. Đi đây. Hả? Đưa anh bị rớt hết đồ rồi. Chẳng cũng không đang. Đó sợ. Con ke đây tên nó cũng được rơi của lấy à? Ừ đúng rồi. Anh còn không biết đây là đâu thôi. Đây là đâu? Chuẩn bị sang tinh thần là đi giết gà, xẻo thịt để bạn con mình trong Không hiểu sao nhà đầy mía nhở? mía này con mía Mía em đang cần. Mía nhiều. một con lạc đà, hai con bò, sao mình chẳng thấy con chó nữa? What? Sao hồi trước map cũ của mình làm chó nữa? Một Mía đâu rồi anh bị lớn? Đấy. Nhà mình có bao nhiêu mía? Mía đầy ra. đâu? Trên lương trên đúng không? Chị có trồng không mà Vi? Hả? Có trồng mía không? Không cần đâu. Mình không trồng được. Không trồng mía đúng không? Ừ. Ok. Vừa đủ. Như mình thấy nó có tí. À không. Happy. Vui ghê. Chết ba nó. Mất thuốc nổ rồi. Mất thuốc nổ rồi á? Ừ. Thì có lấy được thuốc nổ nó đâu? Đâu nữa là mất thuốc nổ vậy. Không lấy được đâu. Ở đây. Xi măng khó tìm Đây lắm đây ấy. rồi. Ở đâu đây là than. Nhà mình không có nhiều xi măng đâu. Xi măng đầy dây. Thuốc nổ nó kia. À bóng tuyết à? Bây giờ Mía. này, thuốc nổ ơi là thuốc nổ. Ngoài cơ. Không nạp cạnh của nó đâu. Không phải ở ngay cạnh nước thì người ta được. Em đã mất thuốc nổ. Tao đi để con để đấy em đi. Thì nó Nằm cạnh à? đây là cảnh người thích nhiều lắm đó. À là làm mía thì có đường để cho lấy sữa bò ra. Để nó đặt cái này đây. Lấy Em mía thì lấy sữa bò. mất thuốc nổ rồi. Mất thuốc nổ rồi. Có lấy được đâu mà em. Hả? Không lấy được thuốc nổ. Mà thuốc nổ của em đang bị khóa Giết ra, cái gì mà. giết Creeper là phải lấy được có mỗi cái than đen thôi, giết lấy than đen rồi mới lấy được thuốc nổ. Em nhớ là nhà mình có xi măng mà. Xi măng thì hồi trước anh bảo thằng Bi thằng Cao Phong nó ngồi nó lấy mà nó ngồi nó không thèm lấy. À nhà có xi măng đấy. Thế Em vừa lấy đấy. em thấy À không, em vừa cất vào trong kia đó. Em lấy ở trong kia đó, ở trong nhà đó. chỗ nào? Tầng 1 hay tầng 2? Tầng 1. Em vừa lấy xong. Anh vừa nhìn cái gương xong. Xuống. Ô, đây là Chỉ có. em vừa lấy cái dương nào anh thấy vừa thấy một cái xi măng. Để yên nào. Đừng có Đấy xi măng đi cầm gì? Bạn. đây. Mày vẫn còn một cục. Đây than đen. Sao vậy? Hả? Không sao. Hãy xem đây. Em đã có pháo hoa. Em dùng pháo hoa nát nhà nhá. Này, không cần đâu, em có pháo hoa này. Thuốc nổ khác, thuốc nổ là một cái nữa rồi. Anh bị lớn lên đây em cho xem. Đây. Anh bị lớn lên đây em cho xem pháo hoa này. Anh cũng có pháo hoa mà anh dùng lên. Đâu? Không phải cái đấy. Cố lên đi đã. Pháo hoa ngày Tết cơ mà. Không phải cái như anh đâu. Cố lên đây đi. Thấy cái này không? Thấy cái này không? Biết rồi, anh có mà. Em ơi. Làm cái nữa ở nhà trên này đi. Anh có 4 cái cơ. 4 cái đấy á? Ừ. Anh mở khóa được cái đấy à?
Cái đấy phải mở khóa mà. Bảo mày đi chơi làm đi à? Cái đấy phải mở khóa cơ. À đây, tôi mất nhiều anh cùng sát. À đưa em. Em nói để sát cho nó. Đưa em. Đi này. Lắc luôn. Biết là Chưa là bay lên. nó cùng ngoại với một Khốn nạn. Thôi thì chắc video dừng ở đây thôi. pháo hoa không ngọ, quả pháo hoa không quái này, pháo hoa đêm này, pháo Em biết hoa rồi. nắng mưa này, bắn pháo hoa vô cờ. Chắc là video dừng lại ở đây thôi nhỉ. Ngày mai làm tiếp.